Quốc Anh chào tất cả các bạn. Chúng ta đang bắt đầu một ngày mới. Quốc Anh chúc tất cả các bạn thật nhiều phước lành và may mắn. Ngay bây giờ, các bạn có thể rót cho mình một cốc nước, đặt ngay bên cạnh. Sau khi chúng ta cùng lắng nghe những câu thần chú và cùng cộng hưởng lời cầu nguyện, chúng ta uống cốc nước này trong chánh niệm. Ngay bây giờ, tôi biết ơn ngọn đèn tâm linh trí tuệ. Tôi biết ơn bảo tháp thạch thanh trắng. Tôi biết ơn hoa. Tôi biết ơn nước. Tôi biết ơn chuông. Tôi biết ơn tất cả những gì hiện hữu ngay bây giờ trợ lực cho tất cả chúng ta trong nghi lễ buổi sáng này. Khi lắng nghe những câu thần chú may mắn, chúng ta thiết lập năng lượng của mình bắt đầu ngày mới. Chúng ta là biểu hiện của rung động cao. Chúng ta là biểu hiện của tình yêu vô điều kiện. Chúng ta trở thành người may mắn. Chúng ta trở thành một quý nhân của tất cả mọi người. Chúng ta mang nguồn năng lượng tích cực rung động cao vào cuộc sống của chúng ta, đi khắp mọi nơi, gặp gỡ tất cả mọi người, truyền năng lượng tích cực. Từ đó chúng ta rất dễ dàng thu hút may mắn và thu hút nhiều quý nhân vào trong cuộc đời của chúng ta. Và chúng ta cùng cộng hưởng những lời cầu nguyện. Chúng ta trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện. Chúng ta thực hiện đúng theo quy luật cho và nhận trong vũ trụ này. Những gì chúng ta cho đi bằng trái tim chân thành và tình yêu vô điều kiện, chúng ta luôn được vũ trụ đền đáp xứng đáng vào đúng thời gian thần thánh. Ngay bây giờ, hãy thả mình vào không gian trái tim của bạn và lắng nghe những câu thần chú đầy sức mạnh. Nhẹ nhàng nhắm mắt lại và tập trung vào sự lên xuống của hơi thở. Chú ý hơi thở của bạn khi bạn hít vào và thở ra. Hít thở sâu và từ từ thở ra. Đầu hàng với hơi thở của bạn và cho phép nó trở nên nhịp nhàng, giống như những con sóng vỗ bờ. Để ý xem bạn cảm thấy như thế nào. Khi bạn hít vào, hãy hít vào tình yêu với bản thân. Và khi bạn thở ra, hãy thở ra bất kỳ nỗi sợ hãi hay căng thẳng nào. Hãy lấp đầy không gian trái tim của bạn với lòng biết ơn đối với con người của bạn. Và giải phóng mà không phán xét bất kỳ suy nghĩ hoặc cảm xúc nào. Khi tâm trí bạn lang thang, hãy nhẹ nhàng đưa sự chú ý của bạn trở lại hơi thở, trở lại trung tâm và trở lại trái tim của bạn. Theo dõi hơi thở của bạn đến giữa lồng ngực, đến trung tâm tim của bạn. Đặt nhẹ bàn tay lên trái tim bạn. Hít thở thêm vài hơi và đi sâu hơn vào trái tim của bạn. Hít vào và nhìn vào bên trong với tình yêu của chính mình. Thở ra và nhìn ra thế giới với tình yêu của người khác. Làm điều này cho đến khi hơi thở của bạn nhịp nhàng và bạn cảm thấy bình tĩnh và tập trung. Hình dung đặt một viên ngọc trai có ánh sáng trắng ở trung tâm của trái tim bạn. Cảm nhận nó đang phát ra ánh sáng trắng rạng rỡ từ thời điểm này. Cảm nhận năng lượng này tràn ngập trái tim, cơ thể và tâm trí của bạn. Thấy mình được tắm trong nguồn năng lượng thần thánh rạng rỡ này, điều kỳ diệu của tạo hóa. Đây là ánh sáng của con người bạn, bản chất thiêng liêng của tình yêu. Mở rộng trái tim bạn như một cầu nối bên ngoài cơ thể và tâm trí của bạn, đưa bạn sâu hơn vào con người thật của mình.
Cảm nhận năng lượng này phát ra từ trái tim của bạn theo mọi hướng. Ngay bây giờ, hãy lắng nghe lặp đi lặp lại những câu thần chú đầy sức mạnh, nhất tâm trong chánh niệm. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới. Với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên, tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới. Với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên, tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới. Với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên, tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới. Với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên, tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng,
Tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới, với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới, với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới, với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới, với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới, với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm.
Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công. Và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ mỗi buổi sáng. Tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công. Và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ mỗi buổi sáng. Tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công. Và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ mỗi buổi sáng. Tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công. Và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ mỗi buổi sáng. Tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công. Và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi.
Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Mỗi buổi sáng, tôi mở mắt ra trước ánh sáng của một ngày mới với cảm giác vui sướng và ngạc nhiên. Tôi trải nghiệm cuộc sống với sức sống mới và sự lạc quan. Tôi sử dụng sự rõ ràng và lạc quan của mình để thu hút niềm vui và thành công vào cuộc sống của mình. Tôi có niềm tin và sự tự tin để thành công trong tất cả những gì tôi làm. Tôi di chuyển từ bóng tối và mang ánh sáng và niềm vui vào cuộc sống của mình. Tôi xứng đáng có được hạnh phúc và thành công, và tôi tin rằng chúng luôn sẵn sàng dành cho tôi. Tôi không còn chăm chăm vào những vấn đề của quá khứ hay tương lai. Tôi có mặt ở hiện tại và trải nghiệm từng khoảnh khắc trong cuộc đời tôi. Tôi là một với vũ trụ. Những tia sáng bên trong tôi chiếu sáng và kết nối tôi với tất cả những gì đang có. Tôi tỏa ra niềm vui và sự lạc quan cho vũ trụ, và vũ trụ thưởng cho tôi bằng tình yêu và sự phong phú của vũ trụ. Ngay bây giờ, tất cả chúng ta hãy cùng nhau trải tâm từ, thực hành lòng từ bi, phóng chiếu tình yêu vô điều kiện bằng cách khởi lên lời cầu nguyện chúc phúc cho những người thân yêu của chúng ta, cho dù còn sống hay đã khuất. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ.
nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ,
nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi,
bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ,
nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ. Nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ.
nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Tôi nguyện cầu cho bạn tai qua nạn khỏi, bệnh tật tiêu trừ, nguyện cầu cho những ai đã mất về với cõi sáng. Chúng ta vừa nhất tâm trong chánh niệm, khởi lên lời cầu nguyện chúc phúc cho những người thân yêu của chúng ta. Đây là tâm đại từ đại bi. Chính nguồn năng lượng tốt lành này được gửi đến vũ trụ để trợ lực cho người thân của chúng ta, đồng thời quay trở lại cuộc sống của chúng ta, mang đến những phước lành và may mắn, khiến tất cả những ước nguyện của chúng ta trở thành sự thật. Cô cần chào tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn.